Kể từ khi bạn làm cái thẻ căn cước gắn chip thì bạn đã đặt chân vào một cái dự án đầy tham vọng của Bộ Công an và nó có thể ảnh hưởng đến cá nhân bạn. Dữ liệu của bạn sẽ được Bộ Công an thu thập một cách hết sức chi tiết, đi đến từng ngóc ngách của cuộc sống. Bạn có thể nói rằng là bạn không có gì phải giấu giếm về đời tư cả. Thế nhưng mà nếu như người khác trục lợi từ dữ liệu cá nhân của bạn thì sao? Hãy hình dung như thế này. Bạn là nam, 35 tuổi. Bạn chuẩn bị chuyển vào một khu chung cư mới, cần mua sắm một số đồ nội thất nhưng không có đủ tiền. Bạn có 2 con đang học tiểu học. Một trong 2 đứa có kết quả học tập kém. Bạn làm việc trong một nhà máy sản xuất bánh kẹo và bị đau lưng kinh niên. Gần đây bạn nhận được những cái cuộc gọi như thế này. Một công ty cho vay tín dụng mời bạn vay tiền để mua sắm. Rồi nữa là một trung tâm gia sư mời bạn thuê giáo viên để dạy riêng cho con của mình. Họ biết tên và kết quả học tập của con bạn. Và sau đó, một trung tâm y tế tư nhân liên hệ, nói chính xác bệnh tình mà bạn đang gặp phải và đề nghị bạn tham gia chữa trị. Vì sao những cái công ty này lại biết rõ đời tư của bạn đến như vậy? Để lý giải cho câu hỏi này thì chúng ta sẽ không còn phải giả định nữa, mà trên thực tế chúng ta có thể dựa vào một hệ thống mà chính quyền Việt Nam đang xây dựng. Dĩ công ty cho vay biết bạn đang cần tiền mua sắm là vì gần đây, từ một hệ thống của chính quyền, họ biết bạn hay đến các khu bán đồ nội thất cũng như tìm kiếm nội thất trên Internet. Họ biết nghề nghiệp, tiền lương của bạn và vợ của bạn. Mặt khác, họ cũng nắm cả thông tin về cha mẹ, anh chị em của bạn nữa. Còn công ty gia sư biết việc học của con bạn không tốt là vì nhà trường đã nhập kết quả học tập của con bạn vào một hệ thống của chính quyền. Thông tin trong hệ thống này được bán cho các công ty gia sư. Cuối cùng, bệnh viện mà bạn thường đến khám đã nhập thông tin của bạn lên một hệ thống khác của chính quyền. Bệnh viện tư mà gọi cho bạn, họ đã mua thông tin này để lọc thông tin khách hàng tiềm năng. Trong tương lai thì đây rất có thể sẽ là một cái kịch bản hàng ngày mà bạn phải đối diện. Hệ thống trong cái kịch bản này chính là cái hệ thống định danh điện tử đang được chính quyền Việt Nam phát triển. Giống như Trung Quốc, chính quyền Việt Nam có lẽ cũng có nhu cầu kiểm soát người dân rất là chặt chẽ. Nhưng mà một hệ thống mà muốn kiểm soát được toàn dân một cách hiệu quả thì cần đến rất nhiều tiền. Thì tiền ở đâu ra? Việc bán dữ liệu cá nhân của bạn cho các doanh nghiệp là một trong những cách đem lại tiền. Tháng 4 năm 2023, Bộ Công an đã thông qua Nghị định về bảo vệ dữ liệu cá nhân. Đây là một nghị định mở rộng phạm vi thu thập dữ liệu cá nhân của bạn. Theo nghị định này, dữ liệu cá nhân cơ bản, ngoài thông tin về nhân thân, còn có thông tin về tài khoản số và đặc biệt là dữ liệu về hoạt động, lịch sử hoạt động trên không gian mạng của bạn. Vì sao chính quyền lại cần phải biết lịch sử truy cập Internet của bạn? Điều này chẳng phải là xâm phạm quyền riêng tư của bạn hay sao? Liệu cái quy định này có buộc Facebook phải chia sẻ cả tin nhắn của bạn với chính quyền hay không? Chưa dừng lại ở loại dữ liệu này, Bộ Công an còn quy định rằng dữ liệu nhạy cảm của bạn cũng sẽ được thu thập, bao gồm quan điểm chính trị, hồ sơ bệnh án, hoạt động đời tư, đời sống tình dục, thông tin chi tiết về tài khoản ngân hàng, dữ liệu về vị trí của bạn. Chẳng những cái dữ liệu nhạy cảm này được thu thập rộng rãi trên phạm vi toàn dân, nghị định này còn quy định rằng nhà nước có quyền sử dụng những dữ liệu này mà không cần báo cho bạn biết. Có thể hiện nay Bộ Công an đang lý giải rằng những dữ liệu này chỉ được dùng cho các hoạt động của các cơ quan nhà nước mà thôi. Tuy nhiên, những dữ liệu này tốt hơn hết là không nên được thu thập rộng rãi ngay từ đầu. Bạn có thể thấy rằng từ một việc đơn thuần là cấp thẻ căn cước công dân gắn chip đã dẫn đến việc thu thập thông tin nhạy cảm của toàn dân. Những dữ liệu này không những giúp chính quyền kiểm soát toàn bộ xã hội mà còn mang lại rất nhiều tiền cho Bộ Công an bằng cách chia sẻ dữ liệu cá nhân của bạn cho các doanh nghiệp. Bộ Công an hiện nay đã sẵn sàng làm việc này. Ngay sau khi mà đã có khoảng 50 triệu người làm thẻ căn cước gắn chip, Chính phủ và Bộ Công an đã ban hành hàng loạt các nghị định và thông tư về việc sẽ xử lý khối dữ liệu này như thế nào. Những văn bản này đều hướng tới một cái việc, đó là Chính phủ có thể thương mại hóa dữ liệu cá nhân của công dân. Việc này đã và đang được thực hiện một cách có hệ thống. Bộ Công an đã sửa đổi Nghị định 137 về việc thi hành luật căn cước công dân. Việc sửa đổi này ghi rõ rằng các tổ chức tín dụng, tổ chức cung cấp dịch vụ viễn thông di động và các tổ chức khác có quyền khai thác dữ liệu cá nhân của bạn. Sau đó, Bộ Tài chính đã ra một thông tư về việc trả phí để khai thác dữ liệu cá nhân của bạn. Bộ Công an là người thu tiền cho dịch vụ này. Một tháng sau, Chính phủ ban hành một nghị định về việc định danh và xác thực điện tử. Dịch vụ xác thực điện tử ngoài việc áp dụng cho thủ tục hành chính còn dành cho các doanh nghiệp muốn xác định nhân thân khách hàng. Doanh nghiệp phải trả tiền cho Bộ Công an để sử dụng dịch vụ này. Tiếp đến,
Bộ Công an đã ban hành một thông tư để thu thập dữ liệu của bạn từ các lĩnh vực khác nhau như y tế, tài chính, giáo dục vào cơ sở dữ liệu của Bộ Công an. Từ đây, Bộ Công an đã khởi nghiệp một lĩnh vực kinh doanh mới, kinh doanh trên dữ liệu cá nhân của công dân mình. Thực ra thì việc kinh doanh dữ liệu cá nhân của công dân không phải là ý tưởng riêng của Việt Nam. Năm 2009 thì Ấn Độ đã khởi động một cái dự án rất là lớn nhằm định danh toàn bộ người dân của nước họ. Ấn Độ có 1,4 tỷ dân, nhưng chỉ có 60 triệu người có hộ chiếu. Phần lớn người dân không có bất kỳ giấy tờ nào khác để xác định nhân thân. Việc không thể xác định nhân thân đã khiến cho người nghèo không có lối thoát, rất khó xin việc làm, khó khăn trong việc nhận trợ cấp xã hội và các quan chức địa phương dễ tham nhũng từ việc phân phát trợ cấp. Dự án được thực hiện chỉ để loại bỏ những vấn đề vừa nêu trên. Với dân số khổng lồ, dự án chỉ tập trung vào một việc duy nhất, xác định danh tính. Ngoài dữ liệu nhân thân cơ bản, dự án không thu thập thêm dữ liệu cá nhân nào khác. Mỗi người dân sau khi được quét dấu vân tay và mống mắt sẽ được cấp một dãy số định danh 12 ký tự. Sau một vài năm thực hiện thì chính phủ Ấn Độ mới nhận ra rằng là cái lợi ích của định danh điện tử nó vượt ra ngoài cái mục đích ban đầu của họ. Cái số định danh nó không còn chỉ được dùng cho cái việc trợ cấp xã hội cho người nghèo nữa. Người dân được yêu cầu sử dụng số định danh điện tử này ở nhiều lĩnh vực hơn. Khu vực tư nhân cũng bắt đầu yêu cầu người dân phải sử dụng số định danh để đăng ký tài khoản ngân hàng và thuê bao điện thoại. Dù hệ thống này không liên kết với bất kỳ thông tin nhạy cảm như sức khỏe, học vấn, tôn giáo, chi tiết về tài chính, tài sản, v.v. Nhưng có một số chuyên gia cho rằng việc để doanh nghiệp Ấn Độ được tiếp cận với số định danh cá nhân cũng đủ để vi phạm quyền riêng tư. Các doanh nghiệp khi đó có thể dùng số định danh để tự thu thập dữ liệu của người dân. Tương tự như Việt Nam, chính quyền Ấn Độ lựa chọn lưu trữ dữ liệu định danh tập trung. Nhiều tin tức cho biết cơ sở dữ liệu này dễ dàng bị xâm nhập. Ví dụ, một quan chức nhà nước đã đăng số định danh của ông lên mạng xã hội để thách thức các hacker. Ngay sau đó, hacker đáp lại bằng cách công bố số điện thoại, địa chỉ, ngày sinh và thông báo đã gửi $1 rupee vào tài khoản ngân hàng của ông. Trở lại trường hợp của Việt Nam chúng ta thì rõ ràng là chính phủ Việt Nam can đảm hơn Ấn Độ gấp nhiều lần khi mà họ công khai nói rằng là họ muốn thu thập thông tin không giới hạn của toàn dân và sẵn sàng cung cấp các dữ liệu cho doanh nghiệp dưới cái cụm từ là thúc đẩy phát triển kinh tế. Hiện nay, thế giới đang phát triển công nghệ định danh phi tập trung, tức là dữ liệu của bạn sẽ do bạn nắm giữ, chỉ nằm trong điện thoại của bạn, không nằm trong hệ thống của chính quyền. Đây là công nghệ vừa đảm bảo sự thuận tiện, vừa đảm bảo an toàn và quyền riêng tư của người dân. Đi sau các nước, nhưng chính phủ Việt Nam lại không chọn giải pháp này mà đặt toàn bộ dữ liệu của người dân vào tay Bộ Công an. Bộ Công an hiện nay đang rất muốn Quốc hội thông qua dự luật về luật căn cước công dân sửa đổi trong cái kỳ họp sắp tới. Nếu mà dự luật đã được thông qua, Bộ Công an sẽ hoàn thiện được cơ sở pháp lý để có thể thu thập, khai thác, kinh doanh thông tin cá nhân của bạn. Dự kiến kỳ họp này sẽ bắt đầu vào ngày 23 tháng 10 và kéo dài cho đến cuối tháng 11 năm 2023. Luật Khoa sẽ tiếp tục cập nhật các bài viết và video về vấn đề dữ liệu cá nhân. Bạn có thể đăng ký tài khoản trên website luatkhoa.com bằng cách bấm vào link trên đây. Chúng tôi sẽ gửi các thông tin vào tận hộp thư cho bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.